Trên thế giới, tuổi thọ của phụ nữ có xu hướng cao hơn đàn ông. Tuổi thọ của người ngày càng tăng trên toàn thế giới, trong đó tuổi thọ trung bình của phụ nữ đã vượt xa đàn ông hơn một thập kỷ. Trong ngành thú y, có một nhận thức chung rằng sau khi thiến một con mèo hoặc chó đực, nó có thể đi cùng bạn thêm vài năm nữa của cuộc đời. Thậm chí, Viện Nghiên cứu của Đại học Y Nha, Hàn Quốc đã tiến hành nghiên cứu tuổi thọ của các thái giám và đưa ra kết luận rằng tuổi thọ trung bình của các thái giám có thể lên tới khoảng 70 tuổi, trong khi đàn ông bình thường ở thời đó chỉ có tuổi thọ trung bình là 56 tuổi. Nói cách khác, các thái giám có thể sống được lâu hơn nam giới bình thường khoảng 14 năm. Trong một nghiên cứu được công bố gần đây trên tạp chí khoa học eLife, đã chỉ ra rằng việc loại bỏ nội tiết tố nam ở cừu làm chậm quá trình lão hóa của DNA. Tất nhiên, việc này cũng thúc đẩy các đặc điểm nữ tính của DNA, nhưng nó có thể giúp kéo dài tuổi thọ lên đến 60%. Và, nguyên tắc tương tự cũng có thể áp dụng cho con người. Nghiên cứu này được thực hiện bởi Victoria Sagru, một nhà biohọc tại Đại học Otago ở New Zealand, và các đồng nghiệp. Bà nói rằng trên thực tế, nông dân và các nhà khoa học luôn biết rằng những con chó đực thiến sẽ có tuổi thọ trung bình lâu hơn những con chó đực bình thường. Nhưng, đây là lần đầu tiên có người quan sát được điều này ở góc độ DNA. Để so sánh sự lão hóa DNA, các nhà nghiên cứu đã xây dựng một đồng hồ biểu sinh cho những con cừu để đo sự lão hóa của chúng bằng cách theo dõi sự thay đổi quá trình me thở hóa DNA. Yếu tố đại diện cho tốc độ già đi của chúng được phản ánh trong chính DNA. Sau khi phân tích nhiều dữ liệu, họ nhận ra rằng đồng hồ biểu sinh của những con đực bị thiến và những con còn nguyên vẹn có tỷ lệ tích tắc khác nhau. Có nghĩa là tuổi thọ của cừu bị thiến sẽ lâu hơn, thậm chí có thể lên tới 60%. Chúng tôi phát hiện ra rằng mô hình lão hóa DNA của con đực và con cái rất khác nhau. Nhưng với những con đực bị thiến, mặc dù chúng vẫn là con đực, nhưng lại có những đặc điểm DNA rất cái ở những vị trí cụ thể. Các nhà nghiên cứu cho biết, điều thú vị là những vị trí bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi quá trình thiến cũng liên kết với các thụ thể nội tiết tố nam của con người, và tỷ lệ gắn kết của chúng cao hơn nhiều so với xác suất may rủi. Điều này cũng cho thấy có mối liên hệ rõ ràng giữa quá trình thiến, nội tiết tố nam và sự khác biệt về giới tính trong quá trình lão hóa DNA, báo cáo kết luận. Để tìm hiểu tác động của nội tiết tố nam trên các mô, các nhà nghiên cứu cũng đã xem xét những con chuột. Sau nhiều thử nghiệm, họ nhận thấy rằng trong các mô có thể tìm thấy các thụ thể hormone đực như da, não và thận. Các mẫu DNA của chuột cái và chuột đực rất khác nhau. Nhưng trong những mô không biểu hiện kích thích tố nam, chuột cái và chuột đực lại giống nhau. Tóm lại, các nhà nghiên cứu tin rằng nội tiết tố nam sẽ đẩy nhanh quá trình lão hóa DNA. Và nguyên tắc này cũng có thể áp dụng cho con người. Nghĩa là, việc thiến có thể kéo dài tuổi thọ của một người đàn ông. Điều này hẳn là một tin vui đối với những người mang giới tính thứ ba. Vì sau khi phẫu thuật để được sống đúng với giới tính của mình thì họ còn có thế sống thọ hơn trước. Nhưng vấn đề là, kết quả nghiên cứu này đã khiến cộng đồng đặt ra không chỉ một, mà là nhiều câu hỏi khác. Nếu cuộc sống không thể được tận hưởng, thì việc kéo dài tuổi thọ thêm 60% có ích gì? Hy vọng rằng trong tương lai nghiên cứu này có thể phát triển hơn và tìm được ra cách giúp nam giới không cần tự cung nhưng vẫn có thể sống lâu hơn.